có rau ăn rau, có cháo ăn cháo, thì nó sẽ hạn chế được cái vấn đề là tiền nhà trọ nè, một số cái chi phí nó rất là đắt đỏ ở Sài Gòn hiện tại bây giờ, cho nên họ không có trụ được. Đó là lý do tại sao họ đi về quê. Còn một cái trường hợp thứ hai của cái chị này cùng với ông xã quyết định đưa hai đứa con mình trở về quê sau cái ngày được cho hết cái giãn cách là ngày 1 tháng 10. Thì cái buổi chiều đó là họ cùng với cái đoàn người, cái bạn bè người thân của họ, anh em họ kéo nhau đi về quê. Thì có phỏng vấn mà hỏi cho biết rằng thì cái chị này chỉ làm ở một cái công ty may. Thì từ khi mà cái vấn đề mà Covid nó lây nhiễm như vậy rồi, chính phủ đưa ra cái chính sách thực hiện lệnh giãn cách đã gần 3 tháng mấy, 4 tháng trời, cô ấy đã nghĩ là không có việc làm, rồi không có thu nhập, rồi nào là tiền cơm, nào tiền nhà trọ, rồi tiền con cái, đủ thứ các kiểu, và cả hai vợ chồng cũng đều thất nghiệp luôn. Và một điều đặc biệt là bây giờ nếu như cô ấy có nói rằng sau cái ngày 1 tháng 10 mà phải chi công ty nó còn hoạt động á, thì cô ấy có việc làm á, thì không có nhất thiết phải đi về quê, tại vì có thu nhập, phải có đồng tiền để lo trang trải rồi. Nhưng mà ngặt ở một điều, cái công ty cô ấy làm nó phá sản, cho nên không có việc làm, chắc chắn một điều là không có việc làm. Vì cho nên chọn cái phương án là đi về quê để mà hạn chế và giảm đi cái gánh nặng về tiền bạc đó, thì sau đó sẽ quay lên Sài Gòn sau. Thì các bạn biết đó, cái trường hợp như hai anh chị mà mình vừa mới kể đây, ở trong cái đoàn người mà lũ lượt kéo nhau về quê như vậy đó, còn rất nhiều hoàn cảnh khó khăn éo le khác nữa mà báo chí họ chưa kịp phỏng vấn. Thực sự ra 3 tháng mấy trời mà không có thu nhập, để một người mà trang trải cho cái việc mà tiền nhà trọ mấy triệu bạc, đối với những cái người mà lao động thu nhập thấp á, đối với họ là cả một gánh nặng. Huống hồ chi cái việc mà ăn uống ngày 3 bữa nữa, thì trông chờ vào cái việc mà chính phủ để mà phát đầy đủ cho người dân, để thực sự là nó khó. Cho tới tận bây giờ có một số nơi, một số người, rất nhiều người ta vẫn còn nói là chưa nhận được gói an sinh, chưa nhận được cái tiền hỗ trợ luôn quý vị nha. Thì đó là lý do tại sao cái người dân họ bắt đầu họ đổ về quê, họ muốn giảm cái gánh nặng về vấn đề chi phí tiền bạc khi mà họ trụ lại ở thành phố. Đấy, thì ngoài cái tin tức này ra, mình còn một số tin tức khác nữa muốn truyền. Hàng nghìn người khao khát về quê bị chặn ở giữa cửa ngõ thành phố Hồ Chí Minh. Từ lúc mà 5 giờ ngày 30 tháng 9, hàng nghìn người dân lái xe máy chở vợ con nhỏ về miền Tây bị cái lực lượng chức năng ở chốt kiểm soát cửa ngõ giáp ranh với Long An và thành phố Hồ Chí Minh chặn lại, yêu cầu quay về nơi ở. Theo như cái tờ báo VN Express, từ lúc 5 giờ chiều, đông người chạy xe máy ở chở lỉnh kỉnh đồ đạc từ nhiều ngã đổ về chốt kiểm soát giáp ranh giữa huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh và huyện Bến Lức ở Long An, nằm trên quốc lộ 1 đoạn qua thị trấn Tân Túc để về miền Tây. Càng về tối, lượng người đổ về càng đông, đứng chắn một cái làn đường khiến cho quốc lộ bị ùn tắc. Lực lượng chức năng sau đó vận động họ đến tập trung trước cái nhà sách ở giao lộ đường Bùi Thanh Khiết và quốc lộ 1, thì cách chốt kiểm soát cửa ngõ chừng 1 cây số. Gần 50 ngày 1